Chào bạn, trong video hồi trước mình có nói rằng khi mình làm việc ở Trung Quốc, mình có cảm thấy một chút tội lỗi. Tại vì mình có nhìn thấy cuộc sống của mình ở Trung Quốc là tốt hơn nhiều người Trung Quốc. Và bây giờ mình đã không có rồi, tại vì mình thấy tất cả đau khổ mà người Trung Quốc chịu đựng đều là họ tự tìm ra. Có một khán giả hy vọng mình có thể giải thích điều đó một cái rõ ràng hơn. Video này chính là một sự trả lời. Ok, tất nhiên, nói đến đây chắc là có người nghi ngờ rằng Trung Quốc là một quốc gia rất vĩ đại. Tại sao bạn nói người Trung Quốc có chịu đựng đau khổ? Mình tin rằng đa số người đều biết rằng Trung Quốc có chính sách kiểm duyệt rất nghiêm khắc. Người Trung Quốc không thể sử dụng Google, không thể coi YouTube, thậm chí không thể coi TikTok. Ngay cả TikTok là công ty Trung Quốc. Ở Trung Quốc có một phiên bản TikTok khác gọi là抖音. Nội dung của nó hoàn toàn khác biệt với TikTok ở bên ngoài Trung Quốc. Sở dĩ Trung Quốc có chính sách kiểm duyệt nghiêm khắc như thế là vì sợ hãi tự do ngôn luận quá độ sẽ khiến xã hội sụp đổ. Điều đó là một điều có thể thông cảm. Mỗi xã hội hay mỗi quốc gia đều có một phạm vi tự do ngôn luận của riêng mình. Ở nước Mỹ, ngôn luận mà phân biệt chủng tộc là không được bảo hộ bởi tự do ngôn luận. Còn ở Trung Quốc thì không phải. Tại vì nước Mỹ là một xã hội di dân. Ngôn luận mà phân biệt chủng tộc sẽ tổn thương cảm xúc của nhiều người, cho nên sẽ khiến xã hội sụp đổ. Còn ở Trung Quốc thì không phải. Cho nên Trung Quốc không cần cấm người dân có phát ngôn mà phân biệt chủng tộc. Trung Quốc là một quốc gia mà do Đảng Cộng sản Trung Quốc chuyên chính. Không có Đảng Cộng sản Trung Quốc thì không có Trung Quốc. Cho nên phủ định Đảng Cộng sản Trung Quốc thì có nghĩa là phủ định Trung Quốc. Điều đó sẽ khiến xã hội Trung Quốc sụp đổ. Cho nên ở Trung Quốc không thể phê bình Đảng Cộng sản Trung Quốc. Điều đó là một điều có thể thông cảm. Nhưng mà bây giờ có một vấn đề là phạm vi tự do ngôn luận của Trung Quốc vào bây giờ rất mơ hồ. Biên giới không rõ ràng, không có ai có thể xác định cái nào là có thể nói, cái kia là không thể nói. Đó là một hiện tượng sau khi Tập Cận Bình trở thành tân hoàng đế của Trung Quốc, đặc biệt là sau năm 2017. Tại vì sự sùng bái Tập Cận Bình là kết hợp với sự cực đoan hóa của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Tức là Tập Cận Bình là hóa thân của tinh thần Trung Quốc. Tập Cận Bình sẽ thực hiện sự phù hưng vĩ đại của Trung Hoa dân tộc. Sự phù hưng vĩ đại của Trung Hoa dân tộc là một số phận được dự định. Cho nên phê bình Tập Cận Bình sẽ có nghĩa là phủ định số phận của Trung Hoa dân tộc. Không chỉ là vậy, phê bình văn hóa Trung Quốc cũng có nghĩa là phủ định số phận của Trung Hoa dân tộc. Cho nên bây giờ ở Trung Quốc là không chỉ không thể phê bình Đảng Cộng sản Trung Quốc, cũng không thể phê bình Tập Cận Bình, cũng không thể phê bình văn hóa Trung Quốc. Văn hóa là một phạm vi rất rộng rãi. Còn người Trung Quốc rất thích lấy tất cả mọi thứ bổ vào văn hóa Trung Quốc. Tức là nói rằng cái nào đều là người Trung Quốc phát minh ra. Cho nên bản thân văn hóa Trung Quốc cũng là một phạm vi rất rộng rãi, biên giới rất mơ hồ. Bây giờ ở Trung Quốc, khi nêu ra bất cứ vấn đề nào đều chỉ là có thể gắn lý do cho vấn đề cá nhân, không thể liên quan đến xã hội, chế độ hay văn hóa. Tại vì không phải là vấn đề cá nhân thì sẽ có nghĩa là phủ định số phận của Trung Hoa dân tộc. Tại vì nếu xã hội, chế độ hay văn hóa của Trung Quốc có vấn đề thì làm sao mà có thể nói rằng Trung Hoa dân tộc chắc chắn sẽ phục hưng trong tương lai. Cho nên bây giờ những chương trình bàn luận ở Trung Quốc có một hiện tượng là khi nêu ra một hiện tượng xã hội, ví dụ trẻ em Trung Quốc muốn nằm thẳng, thẳng thinh, tức là không muốn nỗ lực nữa, chỉ muốn nằm thẳng. Tại vì thấy rằng dù nỗ lực bao nhiêu cũng không thể giàu có. Mỗi người đều biết lý do trực tiếp là vì giá cả căn nhà của Trung Quốc quá cao. Trẻ em Trung Quốc không tin mình có năng lực mua được, cho nên không muốn nỗ lực. Nhưng mà nói vậy thì có nghĩa là xã hội Trung Quốc có vấn đề. Cho nên trong chương trình người Trung Quốc sẽ nói rằng thật ra khi làm trẻ em, mỗi ngày đều sẽ cảm thấy băn khoăn với tương lai, cảm thấy dù mình nỗ lực như thế nào cũng không thể giàu có. Đó là hiện tượng bình thường. Các bạn không nên lo lắng quá nhiều. Các bạn trẻ em phải có tự tin, cố lên, cố lên. Tất cả vấn đề chỉ có thể là của cá nhân, không thể là của chính phủ và của văn hóa. Thật ra, trước khi Tập Cận Bình lên ngôi, không khí ngôn luận của Trung Quốc thực sự không phải là như vậy. Ngày xưa, tất nhiên là không thể phê bình Đảng, nhưng có thể phê bình chính phủ. Phương hướng của Đảng là chính xác, chỉ là trên con đường chấp hành có thể gặp khó khăn. Đó là tội lỗi của chính phủ. Chính phủ nên cải thiện và giải quyết vấn đề. Ngày xưa có thể nói vậy, nhưng bây giờ ta không thể nói rồi. Ngày xưa,
Trung Quốc cũng có xuất bản nhiều cuốn sách xem xét lại lịch sử và văn hóa Trung Quốc, có phiên dịch nghiên cứu hải ngoại về Trung Quốc, xét lại văn hóa Trung Quốc có vấn đề gì. Mình cũng có học tập rất nhiều từ những cuốn sách đó, nhưng bây giờ đã không thể xuất bản rồi. Ngày xưa có nhiều nhân vật văn hóa chia sẻ tư tưởng của văn minh khác, phân tích những tư tưởng tiến bộ của văn hóa phương Tây, nhưng bây giờ đã không thể nói rồi. Tất cả vấn đề chỉ có thể gắn cho cá nhân, cho nên bây giờ có một số người Trung Quốc có một tâm trạng tuyệt vọng, cho nên nói đùa rằng mình muốn nằm thẳng. Thật ra khi bắt đầu công tơ này từng có bị cấm trên mạng, nhưng mà sau đó chính phủ Trung Quốc có hướng dẫn dư luận cho rằng trẻ em không muốn nói là vấn đề cá nhân, cho nên bây giờ mới được xuất hiện trên mạng. Nhưng mà bây giờ cũng có xuất hiện một công tơ mới gọi là Sư Bù青年, trẻ em 4 bất, tức là trẻ em không làm 4 điều: không tìm người yêu, không kết hôn, không mua nhà, không muốn con. Đó là một tâm trạng tuyệt vọng, tại vì tất cả vấn đề đều chỉ có thể là của cá nhân. Tất nhiên có một số người có biết rằng vấn đề không chỉ đơn giản như vậy, nhưng mà họ không thể thẳng thắn nói ra, cho nên cố ý kêu gọi không kết hôn, không mua nhà và không muốn con. Đó là thủ đoạn phản kháng cuối cùng của người Trung Quốc, lấy mình làm gương cho người ta. Ở quốc gia khác, người ta chỉ là bản thân mình không muốn con, nhưng khi nhìn thấy người ta sinh con cũng sẽ chúc mừng và ủng hộ. Nhưng mà đối với những trẻ em 4 bất ở Trung Quốc, họ không chỉ kiên trì mình không muốn con, cũng cổ vũ người ta không muốn con, để cùng nhau nỗ lực làm người Trung Quốc tuyệt chủng. Cùng nhau không kết hôn và không muốn con, đó là thủ đoạn phản kháng cuối cùng của người Trung Quốc. Tất nhiên, đối với đa số người Trung Quốc mà thiếu giáo dục đầy đủ thì sẽ không nghĩ ra thủ đoạn này, chỉ là cứ suy nghĩ rằng tại sao tổ quốc rất vĩ đại nhưng cuộc sống của tôi là không tốt thế. Họ không biết thành tựu mà Trung Quốc lấy được vào bây giờ có 50% là vì người Hồng Kông và người Đài Loan mang lại nhiều kỹ thuật cấp tiến và vốn đầu tư khổng lồ từ những năm 1990. Có 50% khác là vì những công nhân từ nông thôn mỗi ngày xuyên năm làm việc trong thành phố. Đầu tư Hoa kiểu và nhân công giá rẻ là hai lợi khí của sự phát triển Trung Quốc. Bây giờ họ đang dần dần mất đi hai ưu thế này. Tại vì Trung Quốc đang cạnh tranh với nước Mỹ, cho nên Hoa kiểu sợ hãi và dân số Trung Quốc đang giảm bớt. Có một đoạn văn tiếng Trung có thể hình dung cuộc sống người Trung Quốc vào bây giờ một cách rất khéo léo, rất đẹp đẽ. Đó là thời đại的一粒沙落到普通人头上就是一座山. Có nghĩa là một hạt cát của thời đại khi rơi đến đầu của một người bình thường đã là một ngọn núi rồi. Đó là đoạn văn của tác giả Phương Vững. Bà ấy viết bài ghi chép tình hình phong tỏa của thành phố Vũ Hán khi Covid-19 vừa bùng nổ, sau đó bị người Trung Quốc gọi là Hán Gian. Thật ra tác giả Phương Vững đã có hạn chế mình rồi, nói chuẩn hơn nên là một hạt cát của chính phủ khi rơi đến đầu của cá nhân đã là một ngọn núi rồi. Đó là một đặc trưng tiêu biểu nhất của văn minh Trung Quốc. Thưa quý vị, từ cổ đến kim, văn minh Trung Quốc có thiếu sót một cái, đó là tổ chức trung gian, hay gọi là cộng đồng dân gian, tiếng Anh gọi là middle community. Theo định nghĩa rộng rãi hơn, cũng được gọi là civil society. Trong video mình xin để mình gọi đó là tổ chức trung gian, tại vì mình muốn nhấn mạnh chức năng của nó. Đó là một cái điểm hay một kết nối giữa chính phủ và cá nhân, tức là bao gồm tất cả tổ chức hay cộng đồng mà không phải là chính phủ. Cho nên có thể bao gồm gia đình, công ty, hiệp hội, giáo hội hay ngôi chùa, cũng bao gồm bộ lạc và hậu tộc, vân vân, nhiều thứ. Văn minh Trung Quốc có một đặc trưng rất tiêu biểu, đó chính là trong lịch sử của nó, tổ chức trung gian rất thiếu phát triển, đặc biệt là sau nhà Minh. So sánh với văn minh khác, tổ chức trung gian của Trung Quốc rất đơn giản và rất yếu. Ngày xưa ở Trung Quốc, tổ chức trung gian mà quan trọng nhất là tôn tổ, sau đó là các ngôi chùa Phật giáo và Đạo giáo, sau đó là các bang phái hay thương hội ở thành phố và các bộ lạc của dân tộc thiểu số ở nông thôn. Cuối cùng là các tổ chức kinh doanh rải rác khắp nơi. Mấy bạn chú ý, tất cả tổ chức trung gian mà nêu ra ở trên trong lịch sử Trung Quốc đều ít khi được hình thành một tổ chức xuyên khu vực. Ví dụ có một tôn tộc Học Trần ở Quảng Đông, nó sẽ không có liên kết với tôn tộc Học Trần ở Quảng Tây. Đa số tôn tộc đều chỉ có quy mô mấy trăm người thôi, nhiều nhất chỉ có mấy nghìn người. Ví dụ có một ngôi chùa Phật giáo ở một nơi nào đó, nó
cũng sẽ không có liên kết với ngôi chùa khác để hình thành một hiệp hội Phật giáo. Thân hội sẽ có hợp tác với thân hội khác để tạo nên một hiệp hội thân hội. Nhưng cũng không nhiều. Ví dụ ở Quảng Châu có mấy ba thân hội tạo nên một hiệp hội. Và trong văn minh khác thì không phải là như vậy. Ví dụ trong văn minh Công giáo, bản thân giáo hội có thể là rất mạnh, có nhiều chi nhánh ở khắp nơi, không chỉ là xuyên khu vực mà là xuyên quốc gia. Ví dụ trong văn minh Hồi giáo cũng có hình thành nhiều giáo phái và bộ lạc xuyên khu vực, quy mô có thể lớn đến mấy trăm nghìn người. Ấn Độ giáo cũng có, mình tin rằng mỗi người đều biết rằng Ấn Độ có hệ thống đẳng cấp. Có lẽ đối với đa số người chỉ biết rằng trong hệ thống đẳng cấp ở Ấn Độ chỉ có 4 đẳng cấp. Thật ra không chỉ là vậy. Nói chuẩn hơn là có 3.000 đẳng cấp và 25.000 đẳng cấp phụ. Một đẳng cấp đại diện một nghề nghiệp. Cho nên đẳng cấp Ấn Độ cũng là một tổ chức trung gian, cũng có thể là rất lớn. Chỉ có ở văn minh Trung Quốc, tổ chức trung gian rất thiếu phát triển. Vì vậy, ở giữa cá nhân và chính phủ thiếu một cái điểm hay một kết nối. Quyền lực chính phủ trực tiếp xung kích cá nhân suốt mấy nghìn năm đều là vậy. Và sau nhà Minh thì càng nghiêm trọng hơn. Cho nên khiến người Trung Quốc hình thành một tính cách là cái gì đều phải nghe theo hay dựa vào sự điều khiển của chính phủ. Người dân không biết được sắp xếp sự việc địa phương. Nói đơn giản là thiếu năng lực tự trị. Dù chính phủ đưa ra chính sách nào đều chỉ biết chủ động, họ không biết làm thế nào để đàm phán với chính phủ và do đó có thể điều chỉnh chính sách để phù hợp với tình hình thực tế. Chính phủ cũng là muốn đưa ra chính sách nào thì cứ đưa ra đi, không lo ngại sự tẩy chay của dân gian. Đó là lý do sâu xa mà làm người Trung Quốc thiếu năng lượng tự trị. Thế tại sao văn minh Trung Quốc thiếu sự phát triển của tổ chức trung gian? Chúng ta biết rằng suốt 2.000 năm qua, Trung Quốc là thuộc về thời đại đế chế, và đế chế Trung Quốc là được tạo nên trong nhà Tần, sau đó được kế thừa bởi các triều đại. Nếu bạn có coi video Huy cho mình về Pháp gia thì sẽ biết rằng đế chế Trung Quốc vốn là một thể chế tổng biên thời gian của nhà Tần. Và sở dĩ nhà Tần có thể thống nhất Trung Quốc là vì trong thời đại chiến quốc, nước Tần vốn là một khu vực vừa được khai thác, cho nên thiếu kỹ năng phong kiến, dễ cải cách, cho nên có thể xây dựng một thể chế tổng biên thời gian rất hiệu quả. Cho nên, từ khi bắt đầu nước Tần là một khu vực vừa được khai thác, thì tất nhiên là xã hội của nó thiếu sự phát triển của tổ chức trung gian. Tức là kết cấu xã hội của nó rất đơn giản, chỉ có nhiều gia đình nhỏ nhỏ, không có gia tộc hay bộ lạc lớn mà có thể chống cự quyền lực chính phủ. Đó là vì sao nhà Tần có thể xây dựng một bộ máy nhà nước rất tập quyền và có thể trích xuất tài nguyên từ dân gian một cách rất hiệu quả. Thế các bạn có nhìn thấy chưa? Bản chất của đế chế Trung Quốc là được xây dựng dựa trên chế độ của nước Tần. Chế độ của nước Tần là được xây dựng dựa trên một xã hội thiếu tổ chức trung gian. 14 năm sau khi nhà Tần thống nhất Trung Quốc, thời gian rất ngắn, nhà Tần sụp đổ. Khi đó, người ta bảo là lý do mà nhà Tần sụp đổ là vì仁义不施, nhân nghĩa bất thí, có nghĩa là chính sách của nhà Tần không có làm theo nhân nghĩa. Tại vì chính phủ nhà Tần chỉ biết trích xuất tài nguyên từ dân gian, không biết chăm sóc dân gian. Kết quả là làm người dân không chịu đựng nữa, cho nên khởi nghĩa. Sau nhà Tần là nhà Hán. Khi bắt đầu nhà Hán cũng không biết chăm sóc dân gian, tại vì bản chất của đế chế Trung Hoa là một thể chế tổng biên thời gian, là mang mục đích trích xuất tài nguyên từ dân gian một cách hiệu quả, không phải là vì chăm sóc dân gian. Cho nên nhà Hán chỉ biết rằng nhà Tần có trích xuất tài nguyên từ dân gian quá nhiều, làm xã hội dân gian hao mòn quá nhiều, cho nên khi bắt đầu nhà Hán lập chức hành chính sách không can thiệp, hạn chế mình không trích xuất tài nguyên từ dân gian để xã hội dân gian nghỉ ngơi, dần dần恢复lại. Sau 70 năm, xã hội dân gian恢复lại rất nhiều. Dân gian có tích lũy rất nhiều tài phú, nhưng có một vấn đề là sự phân hóa xã hội cũng rất nhiều. Có xuất hiện nhiều gia tộc rất giàu có thể tu tập nhiều người, hình thành tập đoàn bạo lực, họ là hào tộc. Hào tộc cũng là một loại tổ chức trung gian. Khi hào tộc hợp tác với chính phủ và hỗ trợ chính phủ chấp hành chính sách, hào tộc là một kết nối giữa cá nhân và chính phủ. Khi hào tộc tẩy chay sự trích xuất tài nguyên của chính phủ, hào tộc là một cái điểm giữa cá nhân và chính phủ. Một xã hội mà hoàn toàn không có tổ chức trung gian thì dễ sụp đổ. Nhưng nếu có nhiều tổ chức trung gian mà không hợp tác với chính phủ thì cũng sẽ làm xã hội sụp đổ. Cho nên phải tìm được một cân bằng, phải tìm được một biên giới mà có thể giải thích bên nào là thuộc về phạm vi của quyền lực chính phủ. Ở trong phạm vi này là trách nhiệm và công việc của chính phủ, còn bên nào là ngoài phạm vi của quyền lực chính phủ. Ở trong phạm vi này
là trách nhiệm và công việc của tổ chức trung gian, chính phủ không nên can thiệp. Tuy nhiên, bây giờ mình có thể nói một cách rất đơn giản, nhưng mà trên thực tế, biên giới này phải trải qua nhiều sự thao tác, sự xung đột và sự đàm phán mới có thể dần dần làm rõ. Trong nhà Hán, biên giới này là được quy phạm dựa trên nguyên tắc của Nho giáo. Nguyên tắc của Nho giáo là tam cưng. Quân là cưng của thần, có nghĩa là về tôi phải nghe theo quân chủ. Bố là cưng của con, có nghĩa là người con phải nghe theo người bố. Chồng là cưng của vợ, có nghĩa là người vợ phải nghe theo người chồng. Dựa trên ba nguyên tắc này, tất cả mỗi người đều là bề tôi của hoàng đế, cho nên tất cả mỗi người đều nên nghe theo hoàng đế. Nhưng hoàng đế không nên can thiệp sự việc của người bố và người chồng. Tức là hễ là trách nhiệm của người bố và người chồng thì đều không phải là trách nhiệm của quân chủ hay nói là hoàng đế. Các bạn có thể nhìn thấy rằng, theo Nho giáo, phạm vi trách nhiệm của chính phủ rất lớn, chỉ là không thể can thiệp sự việc của người bố và người chồng thôi. Thế hễ là sự việc mà không phải của người bố và người chồng, ví dụ sự việc của thương nhân, của kỹ sư, của thầy giáo, của ông chủ, v.v. nhiều thứ, chính phủ đều có thể can thiệp. Ok, sau nhà Tần thì có giảm bớt hơn, tại vì có Phật giáo nhập vào Trung Quốc. Theo nguyên tắc của Phật giáo, chính phủ không nên can thiệp sự việc của thầy tu, ngôi chùa là độc lập với chính phủ. Và sau đó thì không có thay đổi nữa. Và dù sao, hệ tư tưởng chủ lưu của văn minh Trung Quốc luôn là Nho giáo, cho nên phạm vi quyền lợi của chính phủ luôn là dựa vào nguyên tắc của Nho giáo. Đó là vì sao trong văn minh Trung Hoa, tổ chức trung gian rất thiếu phát triển. Tại vì Nho giáo chỉ có quy phạm rằng người bố và người chồng có trách nhiệm độc lập với chính phủ. Nói đơn giản là chỉ có gia đình là độc lập với chính phủ. Và tất cả tổ chức trung gian khác, ví dụ hậu tổng, bộ là thương hội hay giáo hội, đều không có địa vị độc lập trong Nho giáo. Cùng trong văn minh khác thì đều không phải là như vậy. Ví dụ Công giáo, Hồi giáo và Ấn Độ giáo, đặc biệt là Công giáo và Hồi giáo, giáo lý của họ đều có để lại nhiều quy tắc tỉ mỉ, quy phạm rằng các loại tổ chức trung gian có quyền lợi nào hay có trách nhiệm nào mà chính phủ không thể can thiệp. Tại vì đối với họ, trước mặt của thần tế, mỗi người đều là bình đẳng, mỗi người hay mỗi tổ chức đều có thể lấy được một phạm vi quyền lợi mà không tự xâm hại. Cho nên tổ chức trung gian của họ có thể dần dần phát triển. Người dân của họ không phải là trực tiếp đối mặt với quyền lợi chính phủ. Chính là vì thiếu sự phát triển của tổ chức trung gian, cho nên khi đối mặt với chính phủ, người dân Trung Quốc rất bất lực, thiên về thỏa hiệp với chính phủ, không biết làm thế nào để bảo hộ bản thân mình. Và chúng ta có thể nhìn thấy hậu quả của nó trong nhà Minh và nhà Thanh. Nhà Minh là triều đại tập quyền nhất trong lịch sử Trung Quốc. Sở dĩ nhà Minh gọi là nhà Minh là vì thế lợi mà xây dựng nhà Minh là những người theo Minh giáo. Minh giáo là bắt nguồn từ Mani giáo ở Iran. Nó là bắt đầu từ nhập vào Trung Quốc vào thế kỷ 7. Nhưng mà vào thế kỷ 9, vì chiều xung kích của Hồi giáo, thế lực của Mani giáo ở Iran bị biến mất. Cho nên Mani giáo ở Trung Quốc mất đi liên lạc với Iran, bị bắt buộc bản xứ hóa, phải hòa nhập với Phật giáo và Đạo giáo, cho nên trở thành Minh giáo. Trong lịch sử Trung Quốc, Minh giáo luôn là một tôn giáo bí mật, không được chính phủ chấp nhận. Thật ra bản thân giáo lý của Minh giáo không có gì là không tốt, chỉ là vì Nho giáo không biết quy phạm tổ chức ngoài gia đình, cho nên là Minh giáo hay là nhiều tôn giáo dân gian ở Trung Quốc bị cấm, trở thành tôn giáo bí mật. Nhưng mà tôn giáo bí mật cũng là một tổ chức trung gian, chỉ là không hợp pháp thôi. Dù sao nó là có lực lượng tổ chức nhiều người, cho nên trong nhà Nguyên, Minh giáo có lực lượng khởi nghĩa và tổ chức quân đội, sau đó là tổ chính quyền nhà Nguyên. Hoàng đế khai quốc của nhà Minh là Minh Thái Tổ. Minh Thái Tổ là xuất thân từ Minh giáo, nhưng sau khi ông làm hoàng đế rồi thì rất sợ hãi thế lực của Minh giáo, cho nên có sát hại nhiều công thần, chính là vì muốn tiêu diệt thế lực của Minh giáo. Và xuất thân của Minh Thái Tổ rất hèn hạ, cho nên rất sợ cơ nghiệp mình bị mất đi, vì vậy cố ý tạo nên một chế độ có thể ngăn cản sự phát triển của thế lực địa phương, có thể đảm bảo ưu thế của chính phủ trung ương khi đối mặt với dân gian. Kết quả là năng lực tự trị của người dân trong nhà Minh rất yếu, cái gì đều phải dựa vào sự điều khiển của chính phủ. Nhưng mà năng lực của chính phủ nhà Minh cũng là rất yếu, tại vì mục đích chân chính của chế độ nhà Minh là tập quyền vào hoàng đế, mà không phải là muốn xây dựng một chính phủ chặt chẽ. Cho nên quyền lực của hoàng đế nhà Minh rất lớn, nhưng chính phủ nhà Minh rất thiếu hiệu quả. Còn dân gian thì bị cấm phát triển năng lực tự trị. Kết quả là tạo nên một xã hội rất thiếu tổ chức,
Cho nên sau khi chính phủ nhà Minh sụp đổ, xã hội ngay lập tức rơi vào trạng thái vô trật tự. Đó là vì sao nhà Thanh có thể chinh phục Trung Quốc một cách rất nhanh. Tại vì xã hội dân gian không có năng lực tổ chức quân đội để chống cự ngoài sân. Không có chính phủ thì không biết phản ứng, hoàn toàn bị động. Mình phải nói một câu công bằng cho người Man. Chính là vì họ chinh phục Trung Quốc, cho nên sau đó họ bị người Trung Quốc làm hại. Khi người Man đi chiến tranh với nhà Minh, người Man là tự xưng mình là Man Di, nói mình chỉ là vì muốn làm thương mại một cách tự do với Trung Quốc thôi, không có ý muốn xâm lược Trung Quốc. Sở dĩ chính phủ nhà Minh sụp đổ không phải là vì nhà Thanh xâm lược nhà Minh, mà là vì nhà Minh trích xuất tài nguyên từ dân gian quá nhiều. Và chính phủ không biết hạn chế mình, cũng không biết phối hợp với xã hội dân gian, cho nên cuối cùng làm nhiều người dân không thể sinh sống nữa, không muốn sống tiếp nữa, cho nên khởi nghĩa. Khi họ khởi nghĩa, họ không phải là khởi nghĩa một cách có tổ chức. Khi họ chiếm lĩnh được một thành phố rồi, họ không có ý thức đi duy trì trật tự của thành phố, tại vì họ vốn là thiếu năng lực tự trị, không biết quản lý xã hội, họ chỉ biết ăn cắp tài sản. Nếu cảm mà với sự phản kháng thì trực tiếp sát hại tất cả mọi người. Ăn cắp hết rồi thì chuyển sang chỗ khác, không biết xây dựng căn cứ địa. Cho nên tình hình thực tế là tầng lớp sĩ phu Trung Quốc chủ động hợp tác với người Man. Mấy người Man nhập vào Trung Quốc để chinh phục họ. Tại vì nếu người Man không đến thì họ sẽ bị quân khởi nghĩa ăn cắp hết tài sản và sát hại. Vì có người Man, Trung Quốc một lần lại nữa có thể xây dựng một chính phủ trung ương. Mình đoán đối với người Man khi đó, họ chắc chắn là rất ngạc nhiên. Không ngờ mình vốn chỉ là một bộ lạc nho nhỏ và sau đó có thể chinh phục toàn Trung Quốc. Và sau khi người Man chinh phục Trung Quốc rồi, xã hội dân gian của Trung Quốc hay nói là xã hội dân gian của người Hán tiếp tục yếu đi, miễn là không phải bị kéo đến chết. Thế chính phủ có yêu cầu gì thì cứ phối hợp. Cho nên người Man rất dễ có thể trích xuất tài nguyên từ xã hội người Hán và sau đó lấy đi chinh phục ở Tây Tạng, Tân Cương và Mông Cổ. Người Hán cung cấp vật liệu và nhân viên, người Man tổ chức và điều khiển. Nhưng mà người Man cũng là mang lại báo ứng cho bản thân mình. Họ lấy từ một nhóm người dân rất ngoan, rất dễ thống trị, cho nên họ cũng không có động lực nâng cấp bản thân mình. Trong văn minh khác, chính phủ phải đối mặt với nhiều tổ chức trung gian mạnh mẽ. Khi tổ chức trung gian rất mạnh, thì chính phủ phải nâng cao tổ chức của mình để thống trị người ta, không thể để người ta coi thường bản thân mình. Khi chính phủ rất mạnh, tổ chức trung gian cũng phải nâng cao tổ chức mình để đối kháng, không thể để chính phủ bắt nạt họ. Cho nên hai bên đều có thể dần dần phát triển bản thân mình, cuối cùng tạo nên quốc gia mạnh mẽ. Cùng Trung Quốc là không phải, tổ chức trung gian thiếu phát triển, xã hội dân gian yếu quá, làm chính phủ không có động cơ nâng cao tổ chức mình. Kết quả là sau 200 năm người Man thống trị Trung Quốc, tổ chức của người Man là thoái hóa mà không phải là tiến hóa. Người Man không biết cưỡi ngựa bắn cung nữa, không biết tổ chức bộ lạc mình một cách chặt chẽ nữa. Cuối cùng khi cảm ơn với thế lực bên ngoài, giống như ngày xưa khi nhà Minh cảm ơn với người Man, họ rất yếu đến mức là cuối cùng phải nhờ Nhật Bản mới có thể xây dựng lại một mảnh châu quốc. Sau đó bị Đảng Cộng sản Trung Quốc thống nhất. Bây giờ người Man chỉ là một trong những dân tộc thiểu số của Trung Quốc thôi, mất đi ngôn ngữ và lịch sử của mình. Nếu khi bắt đầu họ không có đi chinh phục Trung Quốc, rất có khả năng là họ vẫn có thể xây dựng một quốc gia của mình. Quay trở về Trung Quốc vào bây giờ, giống như nhà Minh và nhà Thanh, tổ chức trung gian của họ vẫn là rất thiếu phát triển. Mỗi ngày đều là phải trực tiếp đối mặt với quyền lực công cộng. Mỗi ngày đều là không biết tự trị, cái gì đều phải dựa vào sự điều khiển của chính phủ. Không có chính phủ thì không biết nên làm gì. Có một chút giống như thái giám vào ngày xưa. Thái giám là hoàn toàn dựa vào hoàng đế. Cùng hoàng đế thì không cần lo ngại cảm xúc của thái giám. Muốn thần thì thần, muốn phạt thì phạt. Người Trung Quốc cũng là hoàn toàn dựa vào chính phủ Trung Quốc. Cùng chính phủ Trung Quốc không cần lo ngại cảm xúc của người Trung Quốc. Khi chính phủ Trung Quốc muốn làm gì, người Trung Quốc không có tổ chức trung gian đi đàm phán hay giao tiếp với chính phủ để điều chỉnh chính sách phù hợp với tình hình thực tế hơn. Kết quả là chỉ có thể chịu đựng tất cả mọi thứ. Đối với đa số người Trung Quốc đều không có nhìn thấy điều đó, hay là không muốn nhìn thấy. Cứ khoe khoang rằng Trung Quốc là văn minh vĩ đại nhất. Đó, Trung Quốc rất vĩ đại. Tại vì trong lịch sử nhân loại không có một văn minh nào là có thể làm xã hội yếu đến thế, làm người dân ngoan đến thế, cũng là làm chính phủ mạnh đến thế. Tại vì chính phủ có thể cứ trích xuất tài nguyên từ xã hội dân dân một cách tự do. Tất nhiên là chính phủ của họ có thể rất mạnh,
nhưng mà đa số người dân phải sống như gia súc. Tuy nhiên, tình hình thiếu tổ chức trung gian đó là một nhân quả hình thành trong mấy nghìn năm qua hay mấy trăm năm qua, không phải hoàn toàn do người Trung Quốc vào bây giờ tạo nên. Nhưng mà họ cũng có một trách nhiệm rất lớn, tại vì chính là vì họ cứ tự ảo tưởng rằng Trung Quốc là một văn minh vĩ đại nhất, cho nên họ không thể nhìn thấy vấn đề bản chất của văn minh Trung Quốc, cho nên không có đi cải thiện, và cứ dựa vào sự sắp xếp chính phủ mà không bồi dưỡng năng lực tự trị của mình. Cho nên bây giờ chính phủ có thể cứ trích xuất tài nguyên từ dân gian, đó là người Trung Quốc tự tạo nên. Họ không đi phát triển xã hội mà cứ hy vọng xuất hiện một chính phủ mạnh mẽ. Thế bây giờ ông chỉ tặng một ông tập cận bình cho họ, nguyện vọng của họ đã thực hiện rồi.